Giang Tiểu Lâu tìm cớ tới hiệu thuốc gặp Vương Đại Phu. Trên đường trở về nàng đã cứu một thiếu niên đang bị 4-5 nam tử vây đánh. Ánh mắt của thiếu niên đó tràn ngập phẫn hận, nhưng cho dù bị đánh đến thoi thóp, hắn cũng cắn răng chịu đựng, không van xin một tiếng. Sự cuột cường trong ánh mắt đó, sự tuyệt vọng vẫy vùng đó, khiến cho nàng nhớ tới chính mình ở trong quá khứ. Hắn nhìn nàng chăm chú, sắc mặt lạnh lùng, lời nói đầy sự chăm chọc, lo chuyện bao đồng. Tuổi thơ bất hạnh, phụ thân vứt bỏ mẹ con hắn, mẫu thân vì kiếm sống mà tự bán mình làm kỹ nữ. Sau khi mẫu thân say rượu mà chết, hắn trở thành cô nhi, lăn lộn giữa đống bùn, tranh giành cơm thừa canh cặn với khất cái, thậm chí tranh cả xương với chó, đói đến bụng dán vào lưng, đói đến chỉ muốn ăn cả thịt người. Năm hắn 7 tuổi, cô Tú Tài nhận hắn làm con nuôi, hắn cực kỳ có thiên phú, trí nhớ bất phàm. Cô Tú Tài mừng rỡ như điên, liều mạng ép hắn châm đèn đọc sách. Hắn dùng thân phận con trai Tú Tài tham gia khoa cử, từng bước lên mây, 16 tuổi đã được hoàng đế khâm điểm, trở thành tân khoa trạng nguyên. Chỉ đáng tiếc, có người đứng ra vạch trần thân phận của hắn. Hắn phạm tội khi quân, dù may mắn bảo toàn tính mạng, nhưng đường công danh lại hoàn toàn hủy bỏ. Cố Tú Tài tức giận công tâm, ấm ức qua đời. Một lần nữa hắn trở thành tên ăn mày không đáng một xu. Con cháu danh môn đã từng thua trong tay hắn, dùng mọi cách ngáng chân nhục mạ hắn. Hắn có thể chịu được đói rét, chịu được khinh thường coi rẻ. Cố Tú Tài chưa từng cho hắn một chút tình thương, tất cả chỉ toàn là lợi dụng. Trên thế gian này, hắn không cảm thấy được ấm áp, không cảm thấy được hy vọng, thậm chí không có cảm giác được sống. Dần dần hắn trở thành khúc gỗ, trái tim đã lạnh giá. Hắn không cần ấm áp, không cần khoan dung, càng không cần lòng thương hại không đáng một xu. Dù sao hắn vẫn còn trẻ, bản tính còn rất cuột cường, hận người khác thương hại mình, càng hận người khác trà đạp lên tôn nghiêm của mình. Tùy tiện ném cho hắn một ít tiền, liền muốn trở thành ân nhân cao quý, muốn hắn quỳ xuống khấu đầu tạ ơn. Ai cũng như vậy, cứu hắn không phải vì muốn giúp hắn, cứu hắn chỉ vì muốn tỏ ra lương thiện cao quý. Hắn đê tiện hèn hạ, nhưng bản chất của những người đó còn hèn hạ vô sỉ hơn cả hắn. Hắn cảnh giác nhìn chằm chằm Giang Tiểu Lâu, đôi mắt hẹp dài toát lên vẻ hung ác. Giang Tiểu Lâu lại dặn dò Tiểu Điệp tặng cho hắn một ít điểm tâm. Thiếu niên nghi hoặc nhìn nàng chăm chú. Giang Tiểu Lâu chỉ cười nhạt, không phải đói bụng sao? Hắn nhận lấy điểm tâm, ăn ngấu nghiến. Nàng không khinh thường kẻ trộm cắp như hắn hay sao? Nàng không khinh thường hắn, nếu nàng là hắn, nàng cũng sẽ làm như vậy. Vì báo thù rửa hận, nàng không ngại trộm cướp. Nhưng cái mà nàng trộm không phải là tài vật, mà là mạng người. Hắn bán đi tôn nghiêm, nàng bán đi thân thể, không ai cao thượng hơn ai. Giang Tiểu Lâu im lặng nhìn hắn. Ngươi tên là gì? Cố Lưu Niên, không nghĩ tới trên đời này còn có người quan tâm đến tên của hắn. Thì ra ngươi là Cố Lưu Niên, đại trượng phu lập thân xử thế, vạn đao kể cổ cũng không biến sắc, cần gì để bụng chuyện được mất nhất thời. Ta phải đi rồi, ngươi bảo trọng. Cố Lưu Niên từng nhận được vô số ánh mắt đồng tình và thương hại, nhưng xưa nay chưa từng có ai dùng ánh mắt như nhìn đồng loại để nhìn hắn. Phu xe kín đáo đưa cho Cố Lưu Niên một túi bạc. Tiểu thư nói, đây là nàng cho bằng hữu mượn. Cố Lưu Niên nhìn xe ngựa đi xa, đáy lòng kiên định hơn bao giờ hết. Thấy Diêu San hô lên như diều gặp gió, Hương Lan đứng ngồi không yên, vội vàng tới đòi quyền lợi. Diêu San hô mỉm cười thuần khiết, đáy mắt lại hiện lên tia trào phúng, nhường cơ hội đi nghe hát với Ngô công tử cho Lý Hương Lan. Được quý tộc nhà giàu mới đi nghe hát, thu hoạch sẽ rất phong phú. Cơ hội thế này chỉ có thể gặp chứ không thể cầu. Diêu San hô lại chịu nhường cho nàng hay sao? Lửa giận của Lý Hương Lan tiêu hết 3 phần. Kim Ngọc nheo mắt nhìn Diêu San hô, dù tuổi vẫn còn nhỏ nhưng thủ đoạn lại rất khá, tiến thoái chu toàn, còn biết chia sẻ ích lợi. Đào yêu không phải kẻ ngốc, nếu Lý Hương Lan lộ ra sơ hở, màn kịch của Kim Ngọc cũng tới lúc hạ màn. Trong lòng Lý Hương Lan biết bản thân mình không giỏi lừa gạt người khác như Diêu San hô, chỉ đành mỉm cười đồng ý. Diêu San hô cười nói, rất tin tưởng muội, ngay cả chuyện uống thuốc cũng không kiêng kỵ. Nghĩ đến chuyện Giang Tiểu Lâu không tiếc rẻ mà đem tặng Vương Hạc cho mình, hoàn toàn là bộ dạng tỉ muội chi kỷ. Nàng vô cùng đắc ý. Muội đã đem chất dịch của Ngự Mễ Hoa bỏ vào trong thuốc, dược lực ngày càng gia tăng, uống khoảng 1-2 tháng nữa là đủ. Đến khi đó Kim Ngọc tỷ muốn tiếp khách, không chừng còn cảm tạ ân đức của tỷ. Cho dù đang nói ra những lời hết sức âm độc, âm thanh vẫn trong trẻo dễ thương như thế. Lý Hương Lan tự nhận độc ác, nhưng cũng phải cam bái hạ phong. Diêu San hô cười cười, không sai, kế này là nàng hiến cho Kim Ngọc. Một khi đã nghiện thì phải dùng liên tục, nếu không sẽ vô cùng đau đớn.
Nhưng Kim Ngọc chỉ biết một mà không biết hai. Nếu như một nữ nhân trẻ tuổi xinh đẹp dùng loại độc này, không quá 2 năm sẽ trở nên xấu xí, thậm chí tứ chi yếu ớt, không khác gì phế nhân. Đến khi đó một danh kỹ phong hoa tuyệt đại sẽ từ từ bị vùi lấp trong chốn phong trần. Nhớ đến đêm qua, Vương Hạc rõ ràng đang ôm nàng lại gọi tên Đào Yêu. Về mặt Diêu San Hô từ từ đanh lại. Đây là cái giá phải trả khi dám cướp đi người trong lòng của ta. Lý Hương Lan cười lạnh. Khi hạ cỏ heo vào đồ ăn, nàng vẫn chưa báo cho Kim Ngọc. Diêu San Hô lại báo cho nàng, kế hoạch của nàng đã sớm bại lộ. Nàng liền thuận thế tự biến mình thành đá lót đường để Diêu San Hô có thể leo lên thuyền của Giang Tiểu Lâu. Diêu San Hô vô cùng đắc ý. Đào Yêu thông minh lạnh lùng, nàng lại là tri kỷ duy nhất của ả. Đào Yêu luôn ghi nhớ ân tình của kẻ khác, mà nàng lại chính là ân nhân. Dù sao, ả cũng không thoát được khỏi lòng bàn tay của nàng. Kim Ngọc rất hài lòng, trên mặt là nụ cười nhàn nhạt. Chỉ cần Giang Tiểu Lâu liều mạng kiếm tiền một vài năm, chờ đến khi nàng ta không còn giá trị, thì nàng sẽ từ từ trừng trị. Ba người đang say sưa đắc ý thì lại nhận được tin Giang Tiểu Lâu dị ứng với thuốc, tạm thời hủy dung. Kim Ngọc kiên trì đợi nửa tháng, hiện tượng chóc da trên mặt Giang Tiểu Lâu không đỡ hơn mà càng ngày càng nghiêm trọng. Các đại phu đều nói tuy rằng đã ngừng thuốc nhưng không biết bao giờ sẽ hồi phục, có thể là nửa năm, cũng có thể là cả đời. Kim Ngọc nghi ngờ Diêu San Hô là người hạ thủ, nhiều lần ép hỏi nhưng không thu được gì. Kim Ngọc trái lo phải nghĩ, càng ngày càng buồn bực. Đào Yêu không rõ nguyên nhân bị hủy dung, khiến kế hoạch của nàng hoàn toàn hủy hoại. Chỉ là trùng hợp hay sao? Giang Tiểu Lâu lặng lặng ngồi ở một bên, sắc mặt uể oải, đang yên đang lành một gương mặt xinh đẹp lại bị hủy hoại. Diêu San Hô hai mắt rưng rưng, vô cùng thuần khiết, phao tin Giang Tiểu Lâu đã hủy dung. Không chỉ Vương Hạc, ngay cả Ngô Tử Đô và Thẩm Trường An cũng biến sắc, trái tim mềm nhũn, đang yên đang lành sao lại hủy dung? Diêu San Hô lộ ra vẻ ngoài cực kỳ trong sáng, nàng vô cùng thận trọng, mặc kệ đối phương hỏi thế nào, nàng vẫn mang bộ dạng hết sức bi thương. Diêu San Hô thở dài, gương mặt tỷ tỷ không bị hủy quá nghiêm trọng, chỉ là bị đỏ lên một chút, cũng không đáng sợ lắm đâu. Lát nữa các vị công tử nhìn thấy, tuyệt đối đừng giật mình ra tiếng, không nên khiến tỷ tỷ thêm đau lòng. Khi nhìn thấy Giang Tiểu Lâu, Vương Hạc run tay đánh rơi tượng Phật, nàng bình tĩnh nhìn hắn, lại nhìn mảng vỡ trên mặt đất, biểu hiện như trào phúng lại như thương xót. Giang Tiểu Lâu chỉ thoáng nhìn một chút, bình tĩnh xoay người rời đi. Diêu San Hô vội vàng đi theo, muốn dùng lời an ủi để kích thích. Nàng muốn nhìn thấy Giang Tiểu Lâu thất thố, nhưng từ đầu đến cuối vẻ mặt của nàng vẫn nhàn nhạt, không vui không buồn. Tuy rằng ta không thể gặp khách, nhưng ta có tay có chân, ta sẽ dạy vũ đạo cho các vũ cơ. Giang Tiểu Lâu giọng điệu rất bình thản. Diêu San Hô chắc chắn là đối phương đang giả vờ bình tĩnh. Trên đời này làm gì có nữ nhân nào không để ý đến dung mạo. Nghe nói từ khi bị hủy dung, tính tình Giang Tiểu Lâu thay đổi rất lớn, lúc nào cũng đánh mắng Tiểu Điệp, bước đến Tiểu Điệp phải trở mặt, khắp nơi khóc lóc khẩn cầu. Lữ Mama thu nhận hối lộ, liền đem Tiểu Điệp điều đi nơi khác. Thái độ của Kim Ngọc với Tiểu Lâu cũng ngày càng ác liệt, nếu không phải Dương các lão vẫn yêu thích tài hoa của nàng, e rằng đã động thủ từ lâu. Bây giờ Giang Tiểu Lâu chủ động dạy vũ đạo cho các cô nương khác, còn hơn ăn không ngồi rồi, sẽ có một ngày dung mạo sẽ được khôi phục, nói không chừng còn có cơ hội chờ mình. Gương mặt đã hủy, muốn tiếp khách cũng không được, Kim Ngọc cũng chỉ đành chấp nhận. Con mắt Diêu San Hô chuyển động. Tỷ tỷ, muội sẽ nói với Kim Ngọc để tỷ tới chỗ của ta, có muội che chở, sẽ không ai ức hiếp tỷ. Giang Tiểu Lâu không đồng ý cũng không từ chối, chỉ khẽ mỉm cười tiêu sái rời đi. Ngô Tử Đô nhìn Giang Tiểu Lâu, bóng hình xinh xắn, tiên khí phiêu phiêu. Nàng đã từng xinh đẹp như thế, cao quý như thế, khiến hắn chỉ có thể đứng từ xa nhìn chứ không dám trêu ghẹo. Đáy lòng luôn có một nỗi khát khao không thể lấp đầy. Nhưng khi nhìn thấy sự xấu xí đó, trong lòng hắn lập tức trở nên trống rỗng, không rõ là đồng tình, tiếc hận hay là tức giận. Vương Hạc vẫn chưa phục hồi được tinh thần, nhìn thấy gương mặt như vậy, hắn sẽ gặp ác mộng, nhất định là như vậy. Tin tức rất nhanh lan ra khắp kinh thành, một danh kỵ đã từng nổi danh như cồn, tài sắc tuyệt đỉnh, chỉ trong một đêm đã sinh ra quái bệnh. Có rất nhiều người nghe tin chạy đến Quốc Sắc Thiên Hương, sau khi chứng thực, khách nhân đều không đến tìm nàng nữa. Chỉ có Dương các lão, thỉnh thoảng vẫn đến thăm Đào Yêu. Cái lão nhìn chúng không phải là vẻ ngoài của nàng, mà là cá tính đặc biệt và tài hoa của nàng. Cũng may còn có lão, Đào Yêu mới không đến nỗi mất đi chốn dung thân cuối cùng. Kim Ngọc chịu không nổi tình cầu của Diêu San Hô, đem Giang Tiểu Lâu giao cho nàng. Diêu San Hô vẫn đối xử rất dịu dàng với Giang Tiểu Lâu, nàng thỉnh giáo Giang Tiểu Lâu về kỹ thuật vẽ hoa lan,
lại trăm phương ngàn kế cầu nàng dạy múa. Giang Tiểu Lâu cũng không giấu giếm, thật sự hỏi gì đáp nấy. Mỗi khi Diêu San Hô ra ngoài tiếp khách đều mang theo Giang Tiểu Lâu. Gương mặt xấu xí của Giang Tiểu Lâu vừa có thể làm nền cho sự thanh tân mỹ mạo của Diêu San Hô, vừa có thể tăng mức độ hào cảm của các vị công tử dành cho nàng. Nhờ đó nàng trở thành cô nương số 1 ở Quốc Sắc Thiên Hương, chỉ sau nửa tháng đã được rời vào Vãn Nguyệt Lâu. Bây giờ Vương Hạc đã là thượng khách của Diêu San Hô, những tâm tư trước kia dành cho Giang Tiểu Lâu bây giờ đều đặt hết lên người nàng, càng phản chiếu rõ hình ảnh cô đơn lẻ bóng của Giang Tiểu Lâu. Diêu San Hô luôn tỏ ra vẻ rất thương cảm, dẫn đến rất nhiều lời trào phúng. Hôm đó, Diêu San Hô lấy cớ dâng hương lễ Phật, đưa Đào Yêu tới Niệm Tử Am. Tương Trạch Vũ ôm cây đợi thỏ, sai hộ vệ tiến lên bắt lấy Giang Tiểu Lâu. Các ni cô trong am thấy tình hình không ổn đã trốn đi từ lâu, hộ vệ của Quốc Sắc Thiên Hương lại không thể vào trong am, cho dù có thể thì ai sẽ chịu đứng ra bảo vệ một Đào Yêu đang bị thất thế. Tương Trạch Vũ nhướng mày cười lạnh, ồ, mọi người nhìn xem, mỹ nhân này là ai? Giày của Giang Tiểu Lâu đã rơi mất, lộ ra bàn chân trắng như ngọc, vết máu loang lổ. Nàng chỉ đưa mắt nhìn hắn, vẻ mặt không một chút kinh hoàng. Tương Trạch Vũ cầm lấy cung tiễn, sai người đặt một trái táo lên đầu Giang Tiểu Lâu. Nếu như ta bắn trúng quả táo, ngươi có thể rời đi. Nói cách khác, nếu như không bắn trúng, Giang Tiểu Lâu chắc chắn phải chết. Đây là kinh thành, dưới chân thiên tử, ngươi dám công khai đe dọa một nữ tử vô tội. Tương công tử khí phách thật lớn, thật sự không sợ tấu sớ của ngự sử sẽ chất cao như núi hay sao? Ánh mắt Giang Tiểu Lâu lạnh lùng, âm thanh như châu ngọc. Tương Trạch Vũ đầy bụng lửa giận, mũi tên lập tức xuyên qua bên tai Giang Tiểu Lâu. Hắn ôm bụng cười ha hả. Giang Tiểu Lâu nheo mắt lại, ném trái táo xuống đất. Nàng đi chân trần, từng bước đi về phía hắn. Tương công tử, ta đứng ở đây, ngươi cứ thoải mái dùng tên bắn vào tim ta. Nhớ kỹ, vị trí của tim là ở đây, lệch một phân cũng không chết được. Tương Trạch Vũ biến sắc, tức giận đến tái đi. Nữ tử đầy mặt vết ban đỏ này chỉ là một kẻ xuất thân thấp hèn, sao lại dám nói chuyện với hắn như vậy? Hộ vệ tiến lên móc ra trường kiếm, gác lên cổ Giang Tiểu Lâu. Giang Tiểu Lâu thờ ơ không chút biến sắc, lại tiến về phía trước. Trên cổ trắng nõn có thêm một vết máu. Giang Tiểu Lâu không hề lùi bước, cầm cung tên thì có thể bắn giết nữ tử vô tội ngoài đường, không một chút cố kỵ luật pháp quốc gia. Nếu như vậy thì ta ở đây, ngươi cứ lập tức giết ta đi. 20 mấy hộ vệ cường tráng cao to, trong tay cầm trường kiếm, bao vây xung quanh Giang Tiểu Lâu. Dân chúng vây quanh nghị luận xôn xao. Ngươi không sợ chết? Ánh mắt Tương Trạch Vũ âm lạnh. Giang Tiểu Lâu cười, vẻ mặt lạnh lùng kiêu ngạo. Trước mắt bao người, ngươi bắt ta đi từ Niệm Tử Am. Nếu như ta chết, tấu chương của ngự sử sẽ ghi rất rõ ràng. Tương đại thiếu gia vô cớ giết người, trong sạch của Tương gia từ nay sẽ dính líu đến một thanh lâu nữ tử xuất thân hèn mọn. Tin tức này nhất định sẽ náo động khắp kinh thành. Tin rằng đến lúc đó, Thái tử Phi cũng lấy làm vinh dự. Tương Trạch Vũ vô cùng tức giận. Giết ả, lập tức giết ả. Hộ vệ không nhúc nhích. Giang Tiểu Lâu nói không sai. Nếu để cho đại thiếu gia giết người trước mắt dân chúng, ngự sử nhất định sẽ cắn mãi không buông. Đại thiếu gia sẽ an toàn thoát thân, nhưng đám người bọn họ sẽ bị đẩy ra làm kẻ thế mạng. Các ngươi điếc hay sao? Tương Trạch Vũ tức giận đến choáng váng. Đôi mắt Giang Tiểu Lâu chuyển sang nghiêm khắc. Tương gia là đại tộc trăm năm, dòng dõi cao quý. Nhưng nếu hôm nay ngươi giết ta ở đây, ngày mai Thái tử Phi và Thái Phó sẽ trở thành trò cười trong thiên hạ. Ngươi là em vợ của Thái tử, tiền đồ vô hạn, tại sao phải dây dưa với một nữ tử thanh lâu? Đồ sứ và gạch vụn va vào nhau thì ai sẽ vỡ trước? Ngươi nên suy nghĩ cho kỹ, cái mạng thấp hèn này của ta ở đây, muốn thì cứ lấy. Quan trọng là ngươi có bằng lòng vì nó mà trả giá xứng đáng hay không? Tương Trạch Vũ tím mặt, tiện nhân này lại dám uy hiếp hắn. Tương gia xưa nay trong sạch cao quý, lão Thái Phó xem danh tiết như mạng. Nếu hôm nay Tương Trạch Vũ giết người ở đây, Thái Phó có thể tức chết tại chỗ. Họ có thể giết nữ nhân này, nhưng hậu quả thì sao? Ai gánh vác? Giết người giữa đường, lại giết một nữ tử thanh lâu, sẽ trở thành trò cười cho thiên hạ. Gương mặt mỹ lệ của Giang Tiểu Lâu bị những vết ban đỏ che kín. Nàng như một bức tượng điêu khắc hoàn mỹ, lặng yên đứng ở đó, bình tĩnh chờ đợi tử vong. Nàng đem quyền quyết định giao cho Tương Trạch Vũ, nhưng lại không hề cho hắn lựa chọn thứ hai. Muốn báo thù, có thể, mạng của nàng ở đây, không sợ thân bại danh liệt thì cứ đến lấy. Tương Trạch Vũ tức giận đến trắng bệch, giơ cung lên, nếu không ai dám giết, vậy để ta tự làm, hậu quả mình ta gánh chịu. Hắn buông lòng tay, mũi tên bay ra, một cái quạt giấy kẹp lấy mũi tên đang bắn thẳng vào mi tâm của nàng. Tương Trạch Vũ giận tím mặt, ngươi dám cản ta? Tạ Liên Thành vô cùng bình tĩnh.
Năm xưa Thái Phó nhậm chức tế tử ở quốc tử giám, học trò dài khắp thiên hạ. Hôm nay một cây cung của ngươi sẽ hủy đi nỗ lực cả đời của Thái Phó, phá hủy cả dòng họ Tương. Vương tử phạm pháp đồng tội với thứ dân, giữa ban ngày ban mặt ngươi xem thường mạng người, chà đạp lên lòng nhân đức của bệ hạ. Bản thân ngươi thì không sao, nhưng còn Thái Phó và Thái tử phi. Sắc mặt Tương Trạch Vũ luôn phiên biến ảo, nắm đấm gắt gao, cuối cùng bỏ lại cung tên, xám xịt bỏ đi. Khi nhìn thấy mặt của Giang Tiểu Lâu, Hoài An thốt lên sợ hãi. Mặt của ngươi, không phải ngươi trước kia rất xinh đẹp sao? Sao lại biến thành bộ dạng này? Tạ Liên Thành nhìn Giang Tiểu Lâu, trên mặt không tỏ vẻ kinh ngạc hay ghét bỏ. Nàng có sao không? Không có gì, tính cả ơn cứu mạng lần trước, ta nợ công tử 2 lần. Tạ Liên Thành liếc mắt nhìn đôi chân đang rỉ máu của nàng, sai Hoài An đi mua một đôi giày thêu. Nàng còn có thể đi không? Giang Tiểu Lâu gật đầu, nàng đi tới một gốc cây liễu, yên tĩnh chờ đợi. Phân tích lợi hại đối với người bình thường thì được, nhưng Tương Trạch Vũ vô cùng ngạo mạn, lại bị Thái tử phi quản giáo nghiêm khắc. Lời của nàng đã gây ra tác dụng ngược, hắn thưởng thức sự gan dạ sáng suốt của nàng, nhưng không đồng ý. Xem ra người Tương Trạch Vũ sợ nhất không phải là Thái tử phi, mà lại là Thái Phó đại nhân. Giang Tiểu Lâu mỉm cười. Tạ Liên Thành dặn dò tùy tùng bên cạnh đi lấy hòm thuốc. Giang Tiểu Lâu vội vàng từ chối. Trên đời này khó trả nhất chính là nhân tình. Nàng thiếu nợ người ta 2 lần, thực sự không muốn nợ lần thứ 3. Tạ Liên Thành lại nói, vết thương trên cổ không sâu, nhưng vết thương ở chân lại không nhẹ. Nếu là tổn thương quá độ, sau này nàng còn phải khiêu vũ, chẳng phải sẽ làm hỏng chuyện lớn hay sao? Giang Tiểu Lâu hơi kinh ngạc, công tử cảm thấy bộ dáng bây giờ của ta còn có cơ hội khiêu vũ nữa hay sao? Rồng không phải vật sống trong ao, sao có thể thích bơi chung với cá? Ta không biết tại sao nàng vẫn còn ở lại quốc sắc thiên hương, nhưng ta biết nếu chưa đạt được mục đích, nàng sẽ không dễ dàng rời khỏi. Tạ Liên Thành nói như vậy, rõ ràng là đoán được nàng muốn làm gì. Nàng vừa xử lý vết thương vừa nói, dây đàn đứt còn có thể sửa, nhưng lòng người một khi đã hủy thì có thể làm sao đây? Tạ công tử, thân ở chốn hồng trần, sao có thể đứng ngoài chuyện thị phi? Không phải ta sai, là bọn họ sai, thế đạo này sai. Tạ Liên Thành nhíu mày, hắn và nàng bất quá gặp nhau 3 lần, giao tình thật sự quá nông cạn, nhưng hắn có thể thấy oán khí trên người Giang Tiểu Lâu rất nặng. Không chừng, bọn họ còn có cơ hội sửa chữa sai lầm. Giang Tiểu Lâu cười thành tiếng, về mặt trào phúng, cầm thú còn không ăn thịt đồng loại. Nếu như buông tha, bọn họ chỉ càng thêm không kiêng nể, chà đạp lên tôn nghiêm và cuộc đời của kẻ khác. Nếu ông trời không chịu ra tay, thì ta đành phải thay trời hành đạo. Nàng là một nữ tử, thật sự không để ý cái nhìn của người khác hay sao? Tạ công tử, sống trên đời không ai thoát được lời đàm tiếu. Đời này của ta, chỉ cần không thẹn với lòng, danh tiếng thế nào đối với ta cũng không quan trọng. Rất cảm kích công tử đã cứu ta, sau này nếu có cơ hội ta sẽ báo đáp. Nếu sau này công tử có nhìn thấy ta, xin đừng nhúng tay. Tạ Liên Thành than nhẹ, hắn không phải Giang Tiểu Lâu, không trải qua bất hạnh của nàng. Hắn khuyên nhủ chỉ vì không muốn nàng mạo hiểm tính mạng, nhưng nàng cố chấp như vậy, hắn cũng phải buông xuôi. Bất kể thế nào, Đào yêu cô nương xin đừng ném mình vào bể khổ, nếu không sẽ phí công ta cứu nàng.